Tìm lại chiến thắng. Barca họ đang có giai đoạn hiểm cảnh khi mà họ đang có nguy cơ bị loại khỏi top 4 La Liga. Thế nhưng ở trận đấu tới, họ lại chỉ tiếp đón một Almeria cũng đang có phong độ không tốt. Theo anh em, Barca có tìm được chiến thắng của mình? Hãy để lại ý kiến của anh em ở phần bình luận và hãy nhắn tin cho mình để tham gia cộng đồng bóng bánh uy tín xanh chín. Em Minh Vũ sẽ đồng hành cùng anh em trong clip này. Barca đã để mất điểm trong 2 vòng đấu liên tiếp gần đây ở La Liga. Trước khi bị chủ nhà Valencia cầm hòa 1-1, họ để thua hiện tượng Girona với tỷ số đậm 2-4 ngay trên sân nhà. Những kết quả không tưởng như mong muốn này khiến đội bóng của huấn luyện viên Xavi Hernandez rơi xuống vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng và bị đội đầu bảng Real Madrid bỏ xa tới 7 điểm. Nếu phải nhận thêm một thất bại ở vòng 18, Barca thậm chí có thể bị hất văng khỏi top 4. Nếu vậy, đó là thực sự thảm họa đối với đội bóng xứ Catalonia. Do đó, thầy trò huấn luyện viên Xavi buộc phải giành 3 điểm trước đội khách Almeria ở trận đấu sắp tới. Đây là mục tiêu mà Barca hoàn toàn có khả năng hoàn thành. Thứ nhất, Barca có lợi thế được thi đấu ở sân nhà. Tại xào huyệt của mình, họ mới nhận 2 thất bại kể từ đầu mùa giải 2023-24 và 2 đội khách hiếm hoi khiến họ trắng tay đều rất mạnh khi đang lần lượt xếp thứ nhất và thứ nhì ở La Liga là Real Madrid và Girona. Trên sân nhà cũng cho thấy sự áp đảo tuyệt đối của Barca mỗi khi tiếp đón Almeria. Thống kê chỉ ra rằng trong 8 trận đấu gần đây, trong vai trò chủ nhà, Barca đều đánh bại Almeria. Đáng chú ý, có tới 6 trận họ khiến đối thủ ra về mà không có bàn gỡ danh dự. May mắn cho Barca ở chỗ, đúng lúc đang không có phong độ tốt nhất, họ chỉ phải gặp một Almeria. Đây là đội đang xếp đội sổ ở La Liga. Sau 17 vòng đấu, đội bóng của huấn luyện viên Gaika Garitano vẫn chưa giành được chiến thắng nào, với thành tích thua 12 trận và hòa 5 trận. Trước đối thủ tấn công khá tệ mới ghi được 17 bàn thắng và sở hữu hàng kém quả nhất giải, Barca nhiều khả năng sẽ không có mấy khó khăn để có được chiến thắng cách biệt 2 bàn. Barca sẽ thắng cách biệt 2 bàn, trong đó trận đấu mà họ sẽ dồn ép đối thủ từ đầu đến cuối. Tôi xin phép dự đoán kết quả là 2-0 anh em nhé.